Mang thương hiệu Faster, Megatech, bán chạy số 1 trên thị trường Việt Nam, trải dài khắp 3 miền, Bắc, Trung, Nam. Chúng tôi cam kết mang đến cho quý khách sản phẩm tốt nhất, giá thành ưu đãi nhất, chế độ bảo hành tốt nhất. Faster Việt Nam, sự lựa chọn lý tưởng của mọi khách hàng. Xin kính chào toàn thể các anh em trong ngành nhôm kính. Tôi là kỹ thuật của công ty cổ phần xuất nhập khẩu Faster Việt Nam, chuyên cung cấp các dòng máy sản xuất cửa nhôm thế hệ mới nhất. Ngày hôm nay thì tôi đã tiến hành lắp đặt, chuyển giao công nghệ và hướng dẫn sử dụng thành công cho anh Bình ở thị trấn Phố Mới, Quế Võ, Bắc Ninh. Vâng, đây là anh Bình. Xin chào anh. Ok. Thì sau khi em đã lắp đặt và chuyển giao cho anh thì anh có cảm nhận sơ bộ ban đầu gì về dàn máy làm cửa nhôm này ạ? Mình có cảm nhận tương đối là hài lòng về cái dàn máy của mình đấy. Đấy, thì sản phẩm mà làm ra anh có hài lòng không? Sản phẩm thì máy mới về là sản phẩm nó chưa được nhiều nên mà cảm nhận là vẫn bình thường. Qua một thời gian sử dụng thì anh sẽ review chi tiết hơn. Ok. Vâng, thì mình xin giới thiệu với các bạn. Đầu tiên là để sản xuất ra một dàn cửa thì chúng ta cần con máy cắt 2 đầu. Đây là máy cắt 2 đầu mang thương hiệu Faster 88 của công ty cổ phần xuất nhập khẩu Faster Việt Nam. Máy thì cắt được 2 góc, góc 90 và góc 45, được chuyển góc hoàn toàn tự động ở trên bảng điều khiển ở đây. Vâng, thì nhìn tổng thể toàn bộ máy chúng ta sẽ thấy sơn của máy thì được sơn tĩnh điện hoàn toàn. Đường ray của máy là Phi 42. Máy được sử dụng bằng motor 3 kW một đầu nha các bạn. 2 đầu là 6 kW. Lưỡi là lưỡi Wagen của Nhật Bản. Máy thì có 3 piston để kẹp phôi, rất là chắc chắn ạ. Và thứ hai là con máy phay đầu đố. Đây là máy phay đầu đố cũng của công ty cổ phần xuất nhập khẩu Faster. Máy được sơn tĩnh điện hoàn toàn, màu xanh lục bảo rất là đẹp. Máy cũng sử dụng motor 3 kW. Điều khiển hoàn toàn ở trên bảng điều khiển ở đây. Đã được chuyển hết sang tiếng Việt nha. Vâng. Còn đây là sản phẩm sau khi tôi đã phay thử. Rất là khít ạ. Còn một cái nữa. Ở đây, như các bạn đã thấy, sản phẩm thay ra rất là đẹp. Vâng, thì còn đây nữa. Đây là con máy nén khí 300 lít mang thương hiệu Pologon. Motor thì quấn hoàn toàn được bằng dây đồng nha các bạn. Nếu có phát hiện dây nhôm chúng tôi sẽ đổi mới hoàn toàn cho các bạn. Anh em nào có nhu cầu mua máy sản xuất cửa nhôm thế hệ mới nhất của công ty cổ phần xuất nhập khẩu Faster, xin vui lòng liên hệ với số điện thoại ghi trên màn hình. Xin cảm ơn.